Chào mừng bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Đã lâu lắm rồi mình cũng chưa có ra một cái video nào về cái phần móc, và bây giờ thì mình sẽ cố gắng làm thật nhiều video để cho các bạn xem nhé. Và đây hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cắt móc chiếc túi mini như thế này. Và ở đây mình sử dụng cái phần quai là vừa xích và vừa cái sợi mình móc luôn. Rồi mình đo cái kích thước của chiếc túi này để các bạn xem. Chiếc túi này có kích thước là ngang tầm 13 cm và bề dày là tầm 4 cm rưỡi. Rồi chiều cao, nếu mà bên chiều cao tính từ đây thì mình chỉ tính là 8,5 cm. Thực ra mình sẽ đo từ nắp xuống. Và chiếc túi này chiều cao đó là 9 cm, rất là xinh. Và để làm được chiếc túi này thì các bạn chuẩn bị cho mình nguyên liệu gồm: trước nhất là cái sợi. Ở đây mình sử dụng cái sợi dệt cô tông, kích thước của nó tầm gần 2 mm. Và mình sẽ sử dụng cái kim 2,5 mm. Ở đây mình dùng kim tulip số 4. Và cần có nữa là cái khóa của chiếc túi. Nếu mà các bạn có cái khóa nào thì các bạn sử dụng khóa đó. Các bạn có thể sử dụng khóa này, mình hiện đang có cái khóa này, hoặc cái khóa này, khóa gập, hoặc là các bạn có thể sử dụng khóa xoay, hoặc bất kỳ cái khóa nào các bạn có. Đây, cái khóa xoay như thế này. Các cái khóa mà mình yêu thích thì mình gắn vào đây, hoặc là mình không sử dụng khóa, mình sẽ sử dụng nút hít cũng đều được hết. Tùy vào các loại khóa thì các bạn sẽ tạo cho mình những cái miếng móc cái túi để phù hợp với cái khóa đó. Và sau đó là các bạn sẽ có thêm một cặp khoen u. Đây, một cặp khoen u để mình gắn cái quai xích vào. Rồi một cặp khoen D để mình gắn cái phần quai móc này vào nối với cái xích. Rồi tất nhiên là phải có xích. Các bạn có thể sử dụng xích nào các bạn có. Mình ở đây mình sử dụng xích nhỏ thôi, cái xích loại này, hoặc là xích này cũng được. Bạn có cái nào các bạn sử dụng cái đó. Và tiếp đó nữa là các bạn cũng cần phải có một ít cái kẹp để mình kẹp cái vải khi mình khâu lót. Rồi một ít kim băng để các bạn có thể đánh dấu. Rồi còn thêm cây thước, tất nhiên là phải có cây thước. Rồi kéo, kim khâu len và chỉ để mình khâu lót túi, và cái kim. Đây là vải lót túi, một ít vải lót túi để mình lót túi cho đẹp nhá. Đây là cái tô vít để mình vặn ốc của cái khóa. Đây kìm mở xích, nếu mà các bạn có thì càng tốt, còn không có thì các bạn tìm cách để mở nhé. Đây là kìm bấm để mình kẹp cái xích vào cho chắc. Và thêm cái bật lửa để mình hơ cái đầu cho nó không có bị tuột. Đó, những dụng cụ mình sử dụng chỉ có thế thôi. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn. Trước tiên là mình để móc cái phần túi này thì mình sẽ sử dụng mình sẽ móc cái phần thân trước. Mình móc phần thân trước với kích thước như thế này. Kích thước của phần thân trước mình có 3 phần, đó là phần thân trước. Sau đó mình mới móc tới cái phần thân sau và nắp. Và cuối cùng đó là mình sẽ móc cái phần bên hông này. Và cái họa tiết mình móc cái túi này đó là họa tiết chân cao chân thấp. Mình móc hết toàn bộ 3 tấm móc bằng chân cao chân thấp. Chỉ có phần quai thì mình móc bằng mũi móc đơn thôi, rất là đơn giản. Rồi để bắt đầu mình vào mình móc phần thân. Và đây mình sẽ gầy cho mình là 26 mũi. Mình lấy sợi trước nhé. Mình móc là 26 mũi bính. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 và mình móc thêm một bính nữa để mình làm cái chân bính. Sau đó các bạn quay đầu và móc vào cái từ chân kim thì các bạn sẽ móc vào cái mũi thứ hai và các bạn sẽ móc cho mình là 26 mũi đơn. Cái phần gầy mũi của cái phần thân trước và thân sau giống nhau, có nghĩa là thân sau mình cũng móc là 26 mũi tương tự như phần thân trước, và chỉ có cái chiều dài với lại cái cách móc thì nó khác nhau. Đây, mũi thứ 26 là mũi cuối cùng của hàng. Sau đó các bạn móc thêm một mũi bính nữa, quay đầu và các bạn bỏ cái mũi đầu tiên của hàng, các bạn sẽ móc vào mũi tiếp theo, một mũi móc đơn chân keo. Bây giờ mình bắt đầu vô họa tiết luôn nha. Rồi mũi tiếp theo các bạn sẽ móc mũi đơn chân thấp và tiếp tục móc mũi đơn chân cao. Rồi, mũi tiếp theo là chân thấp, các bạn cứ móc mũi đơn chân cao chân thấp xen kẽ nhau như vậy cho đến hết hàng. Còn hai mũi cuối cùng của hàng thứ hai này, các bạn xem, mình móc một mũi đơn chân thấp và mũi cuối cùng đó là mũi đơn chân cao, kết thúc hàng thứ hai. Sang hàng sau và những hàng tiếp theo thì các bạn sẽ lên một bính và quay đầu, và mình không móc cái mũi đầu tiên, mình sẽ móc vào cái mũi thứ hai, một mũi đơn chân cao và mũi tiếp theo là mũi đơn chân thấp, và các bạn cứ móc xen kẽ như vậy cho đến hết hàng và cho đến những hàng tiếp theo. Các bạn sẽ móc cho mình tổng cộng là 21 hàng để mình móc cái phần thân trước nha. Các bạn sẽ móc lên là 21 hàng nữa, hoặc là các bạn sẽ móc với kích thước là khoảng 75 cm thì các bạn dừng lại, lúc đó mình sẽ nẹp canvas và viền cái tấm móc. Sau khi các bạn móc được 21 hàng tương đương với kích thước của chiều đứng, đó là chiều dài đó là 7,5 cm và chiều ngang là 12 cm thì chúng ta dừng lại và chúng ta sẽ sử dụng canvas để mình nẹp chiếc túi cho cái túi nó đứng dáng hơn. Rồi mình cắt một miếng canvas bằng với tấm móc của mình nè. Sau đó mình sẽ cắt vết 4 góc cho nó bớt nhọn đi nha, và mình để mặt trái úp vào cái miếng móc này và chúng ta móc. Thì trước khi móc thì chúng ta sẽ đếm cái ô canvas và tương đương với số mũi như thế nào để chúng ta chia đều ra cho cái miếng móc và cái ô canvas nó sẽ không có bị căng hoặc là bị xéo, bị lật, thì cái túi của mình sẽ bị lật. Đó. Rồi mình móc lên một bính nha. Sau đó mình sẽ móc tại cái chân này, mình móc cái đầu tiên, góc đầu tiên này, sẽ móc một mũi móc đơn, mỗi ô canvas là một hàng, mình lấy một hàng đó, mình móc, mình cứ móc làm sao cho nó đều. Ở đây mình sẽ móc là 2, 4. Các bạn móc được 4 mũi, mỗi mũi một ô canvas, và đến mũi thứ 5 thêm một ô canvas nữa, và mũi thứ 6 mình sẽ móc vào một ô canvas trước đó nữa, có nghĩa là ô canvas thứ 5. Cứ 4 mũi móc một ô thì các bạn sẽ móc mũi thứ 5 và thứ 6 chung một ô cho đến hết. Và cái hàng bên cái phía bên này các bạn nhìn và căn móc tương tự như vậy để cái túi của mình được đều hơn. Đấy.
thứ 5, mũi thứ 6 mình móc chung. Có thể mũi cuối cùng chỉ là cái khoảng cách cuối cùng đó là chỉ là 3 mũi thôi. 1 2 3. Mũi thứ 4 và mũi tiếp theo đó là mũi thứ 5 và thứ 6 chung một ô. Còn 3 mũi cuối cùng, mỗi mũi một ô canvas nè. Cái phần mà nẹp canvas thì nó hơi khó, cái chỗ mình tính toán cái mũi móc với cái ô sao cho nó đều. Rồi đến phần góc này các bạn móc tiếp một mũi nữa để qua cái hàng bên này ha. Lúc này mình để mình giấu mũi ở bên trong luôn, giấu cái dây đó. Rồi các bạn cứ móc nha. Các bạn móc ở đây thì 7 mũi 7 ô canvas thì các bạn sẽ bỏ đi một ô canvas nhé, để cho nó đều. Nó hơi khó móc đó các bạn. Nào. 2 4 6 7 7 mũi thì các bạn sẽ bỏ một ô canvas. Và ở phía trong này các bạn móc 6 mũi thì các bạn sẽ bỏ một ô canvas. Các bạn thấy không? Móc được 3 mũi rồi, và đây là mũi thứ 4, 5, 6 và mũi thứ 7 mình sẽ bỏ một ô canvas. Và tiếp tục móc 6 mũi, bỏ một ô canvas, và chúng ta móc cho đến hết đến đây, đến hết đoạn này, và sau đó mình sẽ móc cái này tương tự như bên này nhé. Và các bạn sẽ móc cho đến hết cho mình ha. Đây là mũi cuối cùng sau khi nẹp canvas nè. Rồi đến đây thì các bạn sẽ cắt dây và chừa một đoạn dài một chút để chúng ta có thể sử dụng cái đoạn dài này chúng ta khâu nhé. Mình chừa hơi dài đó. Sau đó các bạn sẽ làm như thế này để cái mũi mình sẽ được đẹp hơn nhé. Có thể dùng kim khâu hoặc có thể làm giống mình nè. Sau khi nẹp canvas mình đo lại kích thước để các bạn thấy cái tấm móc thân trước này của mình là như thế nào nhé. Đây, tấm móc thân trước mình sẽ có kích thước là 13 cm, chiều ngang và chiều dài sẽ là 8 cm nha các bạn.